chào tất cả các bạn đang quay trở lại với chương trình Love Win. Chương trình được thực hiện bởi Lucas Movie và chương trình của chúng ta dành cho tất cả các cặp đôi LGBT trên khắp mọi miền đất nước Việt Nam. Và cùng đồng hành với Thiên An ngày hôm nay vẫn là mẹ Phi Hà. Và trước khi chúng ta gặp gỡ cặp đôi của ngày hôm nay thì xin mời tất cả quý vị hãy cùng xem qua những hình ảnh sau đây. Và những hình ảnh lãng mạn vừa rồi cũng đã cho khán giả được biết cặp đôi của ngày hôm nay đó chính là Tiến Hoàng và Khánh Duy. Xin mời. Chào con. Con chào cô và các bạn khán giả đang xem chương trình này. Con tên là Tiến Hoàng, con sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Công việc của con đang làm bây giờ là nhân viên bán hàng tại Điện Máy Xanh. Con hiện tại là 21 tuổi. Còn con tên là Khánh Duy, con hiện đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh và là nhân viên sale đồ trẻ em của một công ty ở thành phố Hồ Chí Minh. Cho cô hỏi hai bạn đã biết nhau lâu chưa? Dạ. Con biết nhau cũng khoảng hơn 4 năm rồi cô. Nhưng mà thời gian quen nhau tới bây giờ thì cũng khoảng là 3 năm 8 tháng thôi. 3 năm 8 tháng. Tuyệt vời, đã 3 năm mấy rồi mà còn tính từng tháng nữa đó. Dạ. Quen rất là lâu rồi. Hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Dạ, thời gian tụi em quen nhau thì cũng khá là đặc biệt. Tại vì lúc đó là cái thời mà hồi Cấp sách đến trường. Dạ đúng rồi, cũng gần đó đó. Dạ đúng rồi, thời đó thì con đi trà chanh với một đám bạn tầm mười mấy người á. Thì lúc đó là Duy có đang được một người bạn con nhờ trở về. Thì lúc đó con ra con tiễn bạn con ra giùm thôi. Mà tình cờ Duy thấy con thấy con dễ thương thì về bên Facebook kiếm Facebook cho được để làm quen thôi. Ủa, tự mình thấy mình dễ thương để cho bạn kia vậy hay là bạn kia nói? Dạ, bạn kia thấy dễ thương nên tự tìm đến em. Rồi sau đó thì sao? Cũng có bên em nói chuyện nhưng mà lúc đó hiện tại là em đang quen người khác rồi. Dạ. Lúc đó Hoa đang có chủ. Vậy thì em nói chuyện với bạn này thì bạn này trả lời như thế nào? Hoàng vẫn nói chuyện với em bình thường như là bạn vậy á. Thì có một lần thì em cũng có ngỏ lời kiểu như là anh thích em, anh muốn quen em á. Thì Hoàng nói là bây giờ thì không được vì em đang có người yêu rồi. Thì không có hẹn hò thôi. Dạ không. Xong rồi con với Hoàng vẫn nói chuyện bình thường. Rồi tầm 2 tháng thì thấy Hoàng đăng một cái status trên Facebook á là Hoàng buồn. Cái con nhắn tin vào là em mới chia tay người yêu hả? Không thì giờ cho anh cơ hội được chưa? Thì lúc đó Hoàng chịu. Có nghĩa là vẫn nhem nhóm. Tức là vẫn theo dõi, vẫn dõi theo bạn Hoàng đúng không? Còn bạn Hoàng thì rất là rõ ràng rằng mà khi chia tay bạn kia rồi thì cho cơ hội với bạn này. Dạ đúng rồi. Rồi thế thì khi mà nhận được cái tin nhắn đó thì Hoàng cảm thấy như thế nào? Dạ em cảm thấy như là thôi thì nếu người kia không biết trân trọng hạnh phúc của mình thì cái cơ hội đó em sẽ trao cho người khác. Dạ. Tụi em cũng bắt đầu đi hẹn hò rồi gặp mặt thôi, đi ăn uống như bình thường. Ai là người chủ động trước? Dạ Duy là người chủ động trước. Buổi hẹn đầu tiên là mình gặp ở đâu nhờ Duy nhỉ? Dạ lúc đó thì bạn em có mở một cái quán ăn ở Bình Thạnh á. Thì em chở Hoàng lên đó ăn. Dạ. Vì tại vì bạn đó là một cái người rất thân với em. Nên là em muốn bạn đó gặp Hoàng đầu tiên. Đó là cái buổi tối đầu tiên đó. Dạ đúng rồi. Cái buổi tối đầu tiên là tỏ tình luôn rồi hay là sao? Dạ lúc đó là con đã có nói với Hoàng rồi. Rồi Hoàng chấp nhận rồi cho nên là mới đứa xác định. Dạ đúng rồi. Gặp nhau. Dạ đúng rồi. Rồi trong cái buổi sau cái bữa hôm đó thì hai bạn
có tìm thấy được ở nhau những cái điều sự đồng điệu không? Thời gian lúc đầu thì em cũng chưa nhận ra lắm anh. Nói chung là em cũng chấp nhận là cho người ta cơ hội thôi, nhưng mà cái thời gian tìm hiểu lúc đầu thì cũng hơi mờ nhạt lắm. Hơi mờ nhạt? Dạ. Mờ nhạt như thế nào? Thì em cảm thấy như là chưa nhận ra được cái sự thấu hiểu trong con người ta á. Và cũng lúc đó hình như là cũng mới chia tay nữa đúng không? Dạ. Nên em cũng vậy như cũng quen thôi, để từ từ, để thời gian để suy nghĩ á. Dạ. Nhưng mà trong thời gian suy nghĩ thì khoảng tầm tới nửa năm thì em nhận ra là người này cũng xứng đáng để em tiếp tục đến lâu dài đến sau này luôn. Nhưng mà thật ra lúc đó em có cảm thấy là mình đang lấp khoảng trống không? Thực ra em không nghĩ vậy đâu, chẳng qua là em chưa hiểu được con người ta nè. Cái đó cái thứ nhất. Cái thứ hai là cũng có thể là em còn nhỏ quá, em cũng chưa hiểu được, với lại chặng đường cũng chưa quá dài đủ để hai đứa hiểu nhau, cũng như là chưa gặp những cái hoàn cảnh khác nhau. Thế thì khi mà qua cái quá trình khoảng 4-5 tháng gì đó tìm hiểu nhau được rồi thì Duy bằng cách nào để thuyết phục cho đến bây giờ? Em cũng không biết, em chỉ biết là ngày lần đầu tiên em gặp Hoàng á là em xác định là người này là mình phải yêu. Gặp là dạ, em xác định từ đầu là người này em phải quen bằng mọi cách, em phải yêu được người này. Không có vẻ xong rồi xong rồi cái quen nhau thì em cũng cố gắng, vì lúc đó em cũng mới là sinh viên năm nhất thôi. Em cũng không có kinh nghiệm nhiều trong việc yêu, chỉ là dẫn Hoàng đi ăn uống, đi chơi, đi dạo phố, kiểu như là tất cả thời gian rảnh là dành cho Hoàng hết. Với lại lúc đó thì Hoàng đang học 12 nên là thời gian học cũng khá nhiều, nên khi chỉ cần Hoàng rảnh lúc nào thì có thể là em nghỉ học bữa đó luôn để đi qua đưa Hoàng đi chơi. Thế còn Hoàng thì lúc đó thì sao? Lúc đó mình đã cảm thấy là tình cảm thật là sâu sắc rồi chứ? Khi mà bạn từ cái khoảng từ 5-6 tháng gì con nhận ra người đó cũng quan trọng với mình á. Nên là con bắt đầu là nâng niu tình cảm mình, nói chung là cũng có yêu thương rất nhiều luôn. Cái điểm mà con thấy thích nhất ở Duy là con thấy cái ưu điểm gì? Con thấy ưu điểm của Duy để con thích nhất là một người tốt, luôn chịu khó. Nói chung là có cái gì trong bản thân mình là những thứ hiện tại đang có là cho con hết luôn. Mà dù không có nhiều. Đúng rồi. Rất là chân tình, phải không? Đúng rồi. Còn Duy thì sao? Trong mắt em á là Hoàng là một người hiền, ngoan, kiểu như là không có thích tụ tập bạn bè nhiều, dành thời gian cho em cũng nhiều, với lại thương em nhiều nữa. Hoàng em biết là thời gian quen em là Hoàng chịu đựng nhiều thứ lắm, do áp lực cuộc sống, áp lực gia đình, rồi em cũng có một chút trẻ con, mỗi lần cãi nhau thì em hơi nóng, cho nên là em biết là Hoàng chịu đựng nhiều lắm. Nên là sau 2 năm là coi như là trong đầu em không có một cái suy nghĩ là sẽ nói chuyện với một người nào khác trong giới ngoài Hoàng ra, nên là em muốn dành trọn tình cảm đó luôn. Vậy thì ví dụ như để cãi nhau thì hai bạn sẽ cãi nhau về những vấn đề gì? Đủ thứ trên đời luôn anh. Nhiều khi mấy cái cãi nhau bình thường. Trong cuộc sống thì nhiều khi con cũng học bài con cũng học không vô, con cũng nhiều khi cùng con cáu. Cái con nói chuyện trống không, rồi Duy cũng bực bội nói trống không lại rồi cãi lộn. Dạ, nhiều khi cũng bị 4 năm vú một tuần vậy đó. Rồi sau này quen nhau tầm mấy năm thì nói chung thấu hiểu rồi, con không gây lộn ví dụ tào lao nữa nữa. Nhưng mà hai bạn có một cái cuộc cãi nhau nào để gây ra cái giận nhau chưa? Giận nhau to lớn chưa? Cả tuần đó. Rồi. Chia sẻ cho mọi người xem biết xem nào. Thật sự là mới đây thôi là Hoàng có bị say nắng một người mới. Cho nên là lúc đó thì kiểu như là ngày sáng hôm đó thì mọi thứ vẫn bình thường, cái về thì Hoàng nói chuyện khác với con một xíu, con mới hỏi là sao hôm nay em khác vậy, thì Hoàng mới nói là Hoàng đang say nắng một cái người đang khác. Nhưng mà con hiểu cái cảm giác là say nắng là sao, nên là lúc đó mình coi như là con đang ở nhà. Bình tĩnh không? Không bình tĩnh được, lúc đó là 12 giờ khuya hơn á, mà vẫn tất chạy cả từ tình cảm của mình cho từ Hóc Môn xuống dưới nhà Hoàng để kiếm. Nhưng mà lúc đó thì không làm được gì hết, lúc đó coi như là con bị bế tắc luôn. Nhưng mà có gặp được nhau không trong đêm đó? Dạ có, nhưng mà không giải quyết được vấn đề, vì Hoàng vẫn đang rất là hoang mang. Mà con tuyên bố thẳng luôn mà đúng không? Là say nắng.
Dạ, con nói thẳng với Duy luôn, tại lúc đó con sợ là nó kéo dài tình trạng như vậy, nhưng con không muốn giấu Duy, thì con muốn nói thật cảm xúc của mình luôn. Dạ, con thấy như vậy là con nói thẳng với Duy là khá con đặc biệt luôn. Nhưng sao can đảm vậy? Dạ, con cũng không biết. Rồi, bây giờ tại sao em lại sang người kia? Dạ, trong khoảng thời gian đó thì em bị trái rạ. Là trong khoảng thời gian đó là em với Duy cũng ít gặp nhau nữa. Là tự nhiên là em comment với người đó thôi, hay comment nhưng mà dạng comment giỡn thôi, em cũng biết là em thích từ khi nào, vậy như là cũng hơi thích. Nhưng mà đã gặp nhau chưa? Dạ chưa cô, nói chung là giống như bị đánh ngang qua thôi. Dạ. Nhưng mà lý do tại sao em lại muốn công khai với Duy để giống như là đánh một tiếng trống để cho Duy biết là Duy phải giữ em? Đúng rồi, thời gian đó sao Duy không quan tâm đến nhiều hay sao? Dạ, thực ra Duy cũng quan tâm đến con cô, nhưng mà con cũng biết tại sao, như khoảng thời gian bị bệnh đó, con cũng như là bị áp lực nhiều thứ nữa. Dạ đúng rồi, con nổi nhiều nốt trên người lắm, rồi không đi làm được nữa, rồi trong trước khi con nghỉ thì làm công việc cũng không có được thuận lợi nữa. Nên con cũng buồn nhiều thứ đó. Stress nhiều. Rồi quay trở lại lúc đó thì Duy như thế nào? Sau ngày hôm đó em đi khám sức khỏe thì em phát hiện là em bị một cái bệnh mà không có thể sống thời gian lâu được. Cho nên là em nghĩ là nếu mà Hoàng không về á thì em vẫn đợi khi nào mà Hoàng về thôi. Tại vì như người ta thì có con tim hoặc lý trí để chọn, còn bây giờ lý trí với lại tim em đều nghĩ tới Hoàng hết thì em không biết sao hết. Mà thật sự là còn 2 tháng nữa thôi thì em đang chuẩn bị kế hoạch để cầu hôn. Vì em muốn là năm nay em cưới, vì em nghĩ là đã 4 năm rồi, đủ để làm một cái cuộc tình đẹp, để mình qua một cái trang mới, như là một cái đám cưới, như là một cái cột mốc vậy đó, để hai đứa về một nhà. Chưa kịp tới thì là Hoàng đã nói vậy rồi, thì lúc đó là em cũng có gặp một vài người bạn em nói là không được rồi, bây giờ đó là em vẫn muốn cầu hôn, dù là Hoàng chọn người khác thì em vẫn cầu hôn. Coi như là đồng ý hay không? Đúng, hay không đồng ý em không muốn là em không muốn là sau này nếu mà không quen nữa thì em sẽ hối hận. Vì em nó không làm được cái việc là em cầu hôn Hoàng. Nên là cái thời gian đó thì Hoàng không nói chuyện với em nhiều. Thì cái ngày đó là Hoàng không nói chuyện với em luôn. Em chỉ nói với Hoàng là bây giờ em cho anh 20 phút cuối cùng thôi. Anh xin em 20 phút cuối thôi. Thì nếu mà sau 20 phút đó mà không gì thay đổi á, thì anh hứa là anh sẽ không suy sụp nữa. Anh sẽ sống tốt hơn để em không phải lo nữa. Thì nguyên một ngày hôm đó là em không hề nhắn tin cho Hoàng bất kỳ một tin nhắn nào luôn. Để chuẩn bị là mướn phòng rồi trang trí rồi làm hết luôn. Để cầu hôn. Dạ đúng rồi. 10 giờ là Hoàng mới làm về. Hoàng chạy qua đi vòng vòng hai đứa xong rồi lại về cái phòng đó. Rồi lúc đó trong đầu con là không còn một cái gọi là còn 0,01% hy vọng là Hoàng về thôi. Vì xác định là sẽ mất rồi, vì lúc đó là biết là Hoàng đang thương người ta nhiều. Với lại Hoàng cũng có tâm sự với một vài người bạn, mấy người đó có nói không biết. Vô phòng đó nhìn Hoàng xong rồi chỉ nói được một câu đó là anh hứa với em là anh sẽ cưới, nhưng mà anh không biết là điều đó anh có làm được hay không. Nhưng mà anh muốn là anh sẽ cầu hôn em để anh không hối hận. Thì lúc đó bắt đầu Hoàng khóc lên, thì con cũng không nói được gì nhiều, lúc đó con cũng chỉ khóc thôi. Chứng tỏ là rất là thương. Rõ ràng bây giờ cũng đang rưng rồi đó. Cả hai cùng rưng thì thật sự ra anh cũng rất là cảm động về cái câu chuyện của hai bạn. Nhưng khi đó thì Hoàng như thế nào? Hoàng có chấp nhận không? Dạ, hôm đó em cũng chấp nhận anh. Thật ra là từ lúc mà Duy năn nỉ xin 20 phút cuối cùng, nói chung là trong thời gian trước đó nữa thì Duy cũng chở em đi một vòng á, là nói là những cái quán cà phê ở Gò Vấp nè, đi qua ngang qua từng quán luôn, nói là sau này nếu mà đã từng đi rồi á. Dạ đúng rồi, nói là sau này nếu mà anh không đi với em nữa thì anh cũng không dám đi ngang trên qua những cái con đường này nữa. Thì lúc đó là em nghe em cũng muốn rưng nước mắt, rồi em cũng nói là cũng sao cảm động. Dạ, rồi dắt vô phòng em cũng biết ủa sao tự nhiên dắt vô phòng làm cái gì. Em cũng thắc mắc đó, nhưng mà thôi kệ, dắt lên cho ngủ trước đi, tại trước đó Duy cũng uống bia nhiều. Dắt lên thì mở cửa phòng ra thấy sáng là em hiểu rồi. Là đoán được sự việc. Thế là mình lại coi như là sau cơn mưa trời lại sáng. Dạ đúng rồi. Nó chẳng qua chỉ là cái thử thách thôi nha. Cái buổi cầu hôn đó em đã làm những gì? Em mua nến. Em đốt lên. Là lúc đầu thì em coi trên mạng á, thì nó để là chữ I love you. Nhưng mà khi mà em lấy nến về thì nhiều quá, trong mà em lại không muốn ghi chữ đó, mà em lại xếp là chữ anh thương em. Vì nếu mà yêu á thì quên được, nhưng đúng mà rồi. Thương thì quên không được. Với lại thương á thì nó sẽ là sâu sắc, có một cái trách nhiệm nhiều hơn. Người ta có thể
không yêu thì không lo nữa, nhưng mà người ta đã thương rồi là lo cả đời. Dạ đúng cô. Đúng rồi. Cái chữ yêu cũng dễ lắm. Yêu có thể thay đổi, nhưng mà thương thì có khi cả đời chỉ thương có một người thôi. Em cũng dán bong bóng lên là Will you marry me? Rồi trang trí cũng như em thì không có giỏi mấy cái đó đâu, cầm một cái bịch bong bóng về chả biết làm cái gì, phải ngồi mò xong mà lên YouTube để xem cách bơm vô làm sao rồi dán vô làm sao. Rồi lúc đó thì dạ đúng rồi, hồi lúc đó thì em đang bị số vấn đề về sức khỏe, em dễ xỉu, cho nên là em có nói với bạn em là nếu mà thấy, tại vì bạn em có biết cái ngày cầu hôn Hoàng, thì em mới có nói với lại bạn em là nếu mà em ở trong đó lâu quá mà không ra thì phải chạy lên, lỡ có cái gì ở trển thì em không biết làm sao hết. Thì không sao hết, cô nghĩ là sẽ rất tốt, tại vì cái sức khỏe rất là quan trọng, nhưng mà con có một cái động lực, một tình yêu như thế này mà nhá. Rồi sau đó kể tiếp về cái đêm cầu hôn đó đi. Rồi sao nào, tặng nhẫn cho nhau à? Dạ. Sao mà hình như là anh thấy hai bạn cũng đang đeo nhẫn đó thì phải. Dạ đúng, có đang đeo đây anh. Vậy là đã cầu hôn rồi. Dạ. Trong cái buổi cầu hôn đó thì Duy nói gì với em? Dạ, Duy nói là Duy vẫn đợi em, và cho dù em có đi say nắng đi tới đâu nữa thì anh vẫn đứng đây chờ em về. Rồi em đồng ý, cái tự nhiên là Duy khóc, rồi cũng là em khóc theo thôi. Rồi lúc đó là nói chung là không khí nó cũng trầm lặng xuống một xíu. Em có phải suy nghĩ trước khi đồng ý không? Dạ không anh, bởi vì suy nghĩ của em là đã trước đó nữa rồi. Chẳng qua là cái thời gian mà trong em không nói chuyện với Duy á, thì em muốn là suy nghĩ lại. Nói chung là em muốn suy nghĩ lại vào cái vấn đề mà tình cảm của hai đứa nè, rồi suy nghĩ về những gì hành động mình đã làm, tất cả những gì đúng rồi, thời gian qua chúng ta đã có với nhau. Dạ đúng rồi. Rồi sao chốt lại là con thấy, chốt lại là con thấy thương Duy nên con mình là không thể vắng gì được. Dạ đúng rồi. Rất là tuyệt vời, rất là chúc mừng Duy, cứ yên tâm. Say nắng thì chỉ một vài lần say nắng, nhưng mà một khi mà người ta đã để suy nghĩ được như vậy, suy nghĩ được không như lo vậy thì sẽ không mất được đâu. Nhưng mà quan trọng sống với nhau cũng phải tinh tế, để biết được nhau, để biết được đối phương của mình đang như thế nào. Bây giờ anh muốn biết được là cái điểm nào mà hai bạn muốn thay đổi đối phương của mình. Dạ, em muốn điều Duy thay đổi nhất là chịu khó tập gym một xíu. Thế thôi thì với lại một điều nữa là bớt ghen đi một xíu thôi là được. Dạ, chứ thực ra là Duy mọi thứ dạ đúng rồi anh. Ghen đủ thứ đó. Không, ghen cũng đúng thôi. Dạ. Phải không? Ghen chẳng qua là thương quá thôi. Dạ. Thương quá em có bao giờ ghen với Duy chưa? Dạ, cũng có một thời gian em ghen lắm. Nhưng mà bây giờ em nhận ra là những cái gì mình ghen được thì mình ghen thôi. Vậy như là ví dụ như người ta rủ đi chơi riêng á thì em ghen. Rồi nếu mà nói chuyện Facebook như anh em bình thường thì em không ghen. Dạ. Thì nói chuyện thôi mà, lịch sự nói chuyện, tất cả mọi thứ trên đời này chúng ta đều phải có bạn bè đúng không? Dạ đúng. Thì chúng ta phải nói chuyện, và bản thân mình cũng vậy mà. Dạ. thì em biết mà anh. Nhưng mà tại trong cái quá trình mà tại em có chơi Âu á, là trong thời gian đó là mấy anh trong Âu vậy như là cũng là thuộc LGBT luôn. Có rủ em đi chơi nhưng mà em không có nói đi chơi. Tại em nói hôm nay em bị bệnh rồi, em không đi. Cái tự nhiên Duy vô đọc tin nhắn, cái tự nhiên lát hỏi con: ủa bữa lát em đi chơi hả? Gặp em trả lời trước đó là em đã không đi rồi, thì em nghe em sôi máu lên, cái em gây lộn nữa. Nhưng mà hai bạn có thường xuyên kiểm tra điện thoại của nhau không? Em thì không có kiểm tra Duy, tại em tin tưởng Duy. Còn Duy thì có luôn mật khẩu em ở nhà. Nói chung làm gì là biết hết luôn. Vậy thì Duy muốn thay đổi ở Hoàng điểm gì không? Em thấy Hoàng chỉ bị một cái là hơi nóng tính, kiểu hơi có nhiều lúc hơi con nít quá, nhưng mà em lại không muốn Hoàng thay đổi. Vì em nghĩ nếu mà thương rồi á thì bản tính người ta như thế nào thì mình phải chấp nhận. Hà là nóng tính nhưng mà nói ra thì em biết là Hoàng nghĩ gì. Cái vấn đề mà có muốn thay đổi hay không thay đổi gì thì chắc là hai bạn cũng đã quá lâu rồi, chắc là cũng sẽ nói với nhau rồi đúng không? Rồi, để thay đổi không khí của cái buổi trò chuyện ngày hôm nay thì anh xin mời hai bạn sẽ cùng tham gia một trò chơi nhỏ nhỏ để giúp cho khán giả có thể hiểu hơn được mối quan hệ của hai bạn nhé. Trò chơi thì hai bạn đang cầm trên tay bảng và viết rồi, thì anh sẽ đọc câu hỏi và hai bạn sẽ trả lời trên cái bảng của mình ha. Chú ý là đừng có copy nhau nhé. Rồi, câu hỏi đầu tiên xin mời hai bạn hãy nghe nhé. Chuyến đi du lịch đầu tiên
của cả hai là đi đâu? Hay quá. Cái năm đó là Tết, cũng hình như là cái năm đầu tiên em quen Duy á là vào tháng 10 thì Tết năm đó thì em chưa đi đâu. Và Tết năm sau nữa em với Duy mới là đi Đà Lạt. Nói chung là em cảm thấy vui tại lúc đó là đi với gia đình Duy luôn. Dạ. Có bà ngoại rồi 2 đứa em rồi mẹ Duy. Duy là anh lớn hả? Vậy thì chuyến đi đó có lẽ là thú vị nha. Câu hỏi thứ hai, món quà đầu tiên mà một trong hai bạn tặng cho nhau là gì? Rồi sao? Giải thích đi. Đây là ai tặng cho ai? Cái đó là sinh nhật Hoàng năm đầu tiên. Lúc đó thì năm đầu tiên quen nhau. Dạ đúng rồi. Thì lúc đó em cũng chưa biết tặng gì hết. Thì cái đi ngang thì thấy cái con gấu bông nó đẹp quá thì phải quành lại. Lúc đó trong người là chỉ có 350 thôi. Rồi xong mà con gấu bông đó là nó tới 360 lần. Thế là đứng năn nỉ cô đó là cô ơi bây giờ con còn có nhiêu đó à, thôi. Dạ đúng rồi. Và mới nói là nếu mà cô bớt thì cô không gói quà cho con, nhưng mà giờ sinh nhật bạn con rồi thôi cô bớt mà cô gói cho con luôn đi. Giờ làm sao mà cái năn nỉ thôi cái cô chịu. Thế là mua tặng đem qua cho ảnh luôn. Tuy là hai bạn trả lời không giống nhau nhưng câu hỏi này cũng được tính là trùng khớp với nhau. Rồi, câu hỏi thứ ba, nụ hôn đầu tiên của cả hai diễn ra ở đâu? Đừng nói ở trường nha. Nhà Hoàng là ở đâu? Nhà Hoàng là ở đâu? Dạ ở dạ nghe hẻm 667 đó cô. Ủa sao lại đem cho về đầu hẻm vậy? Dạ tại ngày đầu tiên gặp lúc đó là cũng chưa tính là ngày đi chơi con. Tại lúc đó là lúc con cũng đang hình như đang ôn thi. Duy mang đồ ăn bánh kẹo qua cho con, mang 2-3 bịch luôn. Tức là đem qua để cho bạn mình thức ôn thi, chuẩn bị để ôn thi đúng không? Ăn vặt đúng không? Dạ đúng rồi. Thì sẽ đến một câu hỏi cuối cùng nhé. Ai là người hay cằn nhằn đối phương hơn? Tức là hay để ý, Dạ. hay chăm sóc để ý, phải không? Chú ý đến đối phương của mình. Nói chung là không cho em comment này nọ nữa nè. Rồi nói chung thì là phải dạ, với là phải bắt anh uống đầy đủ nữa. Đấy. Tại vì cái lúc mà em với Hoàng không nói chuyện á thì em biết là Hoàng bỏ ăn. Thật sự là em biết Hoàng làm gì em biết hết á, nhưng mà em biết là em nhắn thì Hoàng không có đọc. Nên là nhưng mà em vẫn nhắn là em ăn đi, nếu mà em không thương anh á thì em phải nghĩ tới mẹ mà em ăn. Chứ nếu không á thì em sẽ bị bao tử hoặc là một số vấn đề. Đâu có vui đâu. Đâu có vui đâu, đúng không? Đó, thấy không? Cho nên là bên Duy là Hoàng mới vui. Đó, Hoàng đừng có tưởng là say nắng ở đâu mà Hoàng vui. Bỏ ăn bỏ uống đó, thấy chưa? Đúng không? Dạ đúng rồi. Anh muốn biết là hai bạn đã come out với gia đình chưa? Dạ, thực ra thì em và Duy đều đã come out, nhưng mà hai hoàn cảnh khác nhau. Thì lúc đó là bố em chưa bị bệnh gì hết. Nói chung là em nói ra thì bố em thì dạng như không có chấp nhận á. Còn mẹ em thì cũng không chấp nhận luôn, nhưng mà cũng đối xử bình thường với Duy. Chẳng qua là không có chấp nhận được cái giới tính này á. Nói chung là lâu lâu cũng hay gạ em mấy câu là khi nào Hoàng cưới vợ thôi. Dạ. Nhưng mà thực ra thì trong cuộc sống của em thì nhà đồ mặc sao là với hoàn cảnh đồ chân sao gấu bông này nọ mẹ biết hết, nhưng mà mẹ không muốn nhắc tới. Nói chung là mẹ chỉ mong em sống tốt. Với anh của con? Dạ, anh của con thì anh hai với chị dâu con thì dễ, cũng biết rồi, cũng thích Duy rồi cũng đi ăn như bình thường lâu lâu cũng hay đi ăn KFC này nọ bình thường. Có mẹ con là cũng may mẹ con giờ cũng không có cấm cản gặp Duy. Gặp nhau lâu lâu gặp nhau cứ nói là sao cứ đi hoài vậy. Dạ. Mẹ con cũng hơi khó nhưng mà cũng không đến nỗi là đánh đuổi hay gì hết. Rồi còn Duy thì sao? Em thì mẹ em hỏi hỏi là con thích con trai phải không? Thì lúc đó thì em xác nhận là con thích con trai. Thì mẹ hỏi luôn. Dạ. Thì mẹ nói là thôi bây giờ giới tính thì mẹ không quyết định được, nhưng mà miễn sao con hạnh phúc là được. Với lại mẹ không muốn là khi mà con quen ai á thì con phải chọn cái người nào mà người ta thương con, chứ mẹ không muốn là
thấy con khóc vì một người nào đó, vì nếu mà con khóc con đau một thì mẹ đau tới 10 lần. Cho nên là lúc mà em với Hoàng có chuyện gì á là không bao giờ dám khóc trước mặt mẹ. Vậy thì bây giờ mối quan hệ của hai bên là hình như là đã biết nhau hết rồi đúng không? Vậy thì hai bạn có thường xuyên về thăm mẹ của hai bên không? Dạ, khó anh. Em thì trước thời gian mà chưa đi làm á, em cũng làm có được 4-5 tháng rồi. Nhưng mà trước đó thì em có gặp mẹ Duy hoài. Nói chung là rảnh thứ Bảy Chủ nhật là em cứ kêu Duy, em nhớ mẹ anh, nhớ ngoại, rồi nhớ hai đứa em nữa, rồi nhớ ba em cuốn lên nhà. Dạ, chơi thể lên cho em ngủ ké, cho em đợi tụi nó chơi. Là dẫn về dưới Hóc Môn. Dạ, vậy thì cái lần đầu tiên lúc nãy hai bạn có kể là đi Đà Lạt chung với lại ngoại, bà ngoại với mẹ, với gia đình của Duy. Thì lúc đó Duy đã giới thiệu Hoàng với lại gia đình chưa? Dạ rồi. Em giới thiệu, em quen Hoàng được 3 tháng là em đã dẫn về giới thiệu với mẹ rồi. Và trước đó có nói với mẹ là mẹ ơi, hôm nay con dẫn bé đó tới. Nhưng có gì á thì mẹ, nhưng mà không hài lòng hay gì á thì mẹ về mẹ cứ góp ý với con thôi, chứ mẹ đừng có mà thể hiện ra. Thì Hoàng qua rồi bữa đó nhà nấu cơm ăn uống rồi Hoàng phụ mẹ rửa chén. Quá dễ thương luôn mà. Dạ, xong rồi cái về có hỏi mẹ là mẹ thấy sao? Mẹ kêu là thấy nó hiền dễ thương đó. Với lại nếu mà yêu và thích rồi thì cứ quen đi, đừng có mà tâm lý nha. Tâm lý thích quá. Như đi đâu á mà bây giờ mẹ biết, hồi đó thì mẹ rủ đi ăn đi uống gì với mẹ không, bây giờ là hôm nay Hoàng có nghỉ không, ví dụ như là Hoàng nghỉ là mới hỏi là lát đi chơi, lát đi chung không, tại vì biết là nếu mà Hoàng không nghỉ, Hoàng không đi á thì con cũng ở nhà. Dạ đúng rồi. Nhân chương trình này hai bạn có muốn nhắn nhủ gì đến với gia đình của hai bên không? Bắt đầu Hoàng đi ha. Dạ, em muốn nhắn nhủ tới gia đình của Duy là cảm ơn mọi người đã yêu thương con, và con cũng yêu thương mọi người rất là nhiều luôn, và con sẽ cố gắng xây một hạnh phúc êm đềm hơn, không để cho Duy để suy nghĩ gì nữa. Đó là lời hứa dành cho con nói gì với mẹ mình không? Dạ, con muốn nói với mẹ là dù con có thuộc LGBT hay không nữa thì con vẫn sẽ cố gắng đi làm để phụ tiền mẹ mỗi tháng. Và nói chung là con vẫn sẽ ở nhà chăm sóc cho mẹ. Dạ. Còn Duy thì sao? Với em á thì muốn nói với mẹ là em biết là mẹ ra khổ nhiều về em rồi, cho nên là bây giờ là cuộc sống em tương đối là ổn, không phải là quá hoàn hảo, nhưng mà đủ hạnh phúc, công việc thì đủ, gọi là có công việc dạ, rồi. Đúng rồi. Cho nên là mẹ cũng đừng lo, đừng nghĩ em nhiều nữa. Với lại cũng sẽ mong một ngày nào đó là mẹ Hoàng sẽ chấp nhận em, thì để em có thể che chở cho Hoàng. Nhưng mà cái chiếc nhẫn trên tay đó, hai bạn đó thì mẹ của hai bên đã biết chưa? Mẹ em thì biết rồi. Mẹ em thì kêu là nó đeo nhẫn rồi thì cưới lẹ lẹ đi chứ để lâu quá. Mẹ già rồi, lúc đó mẹ làm xui, mẹ hết đẹp thôi. Còn Hoàng thì sao? Dạ, bữa em ngồi lướt Facebook trên máy tính thì mẹ có thấy chiếc nhẫn. Thì chắc mẹ cũng biết á, đang ngón đó mà sao vậy gì không biết, nhưng mà tình cờ mẹ hỏi thì mẹ lướt qua mẹ hỏi thì em nói là em đeo cho vui thôi. Không dám, chưa dám công khai. Dạ, tại vì em biết em nói thì mẹ em cũng biết rồi. Dạ. Chương trình cũng rất là cảm ơn hai bạn đã đồng ý tham gia chương trình và chia sẻ cho tất cả các bạn trẻ LGBT để hiểu rõ hơn về mối quan hệ của hai bạn, cũng như truyền cảm hứng đến cho tất cả mọi người. Thì nhân đây anh cũng xin chúc cho hai bạn luôn luôn nắm chặt tay nhau và hãy giữ chiếc nhẫn của mình nha. Rồi, cảm ơn. Cố gắng xây dựng được cái hạnh phúc lâu dài, khi nào cưới nhớ báo cho chương trình nhé. Cảm ơn. Nhân đây thì chương trình cũng có một món quà nhỏ muốn dành tặng cho hai bạn, dành cho hai bạn một cái tương lai sau này. Dạ, cảm ơn. Chúc hai bạn sẽ luôn luôn hạnh phúc nhé. Dạ, cảm ơn ạ. Đến đây thì thời lượng chương trình của chúng tôi xin được phép khép lại. Xin kính chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người. Xin chào. Dạ.